안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 네. 평안하셨습니까? Mọi người có bình an không ạ? 네. 오늘 이 자리가 좀 비었네요. Vị trí ở bên trên này còn trống à? 뒤에 너무 좀 안쓰럽고 Bên dưới thì trông rất là tội à? 너무 빽빽하게 앉아 Tại vì mọi 계셔가지고 người ngồi chật kín ở bên dưới à? 네, 오늘 새로 오신 네 좋다고요? Hôm nay có nhiều người mới đến nên rất là tốt à? 오늘 새로 오신 분들도 계셔가지고 Hôm nay cũng có những người mới đến à? 네, 하여튼 너무 반갑습니다. Rất vui được gặp mọi người ạ. 저희가 지난주부터 이 요한계시록에 대한 말씀을 좀 배우고 있어서 Vì từ chủ nhật tuần trước chúng ta đang học nội dung ở trong sách Khải Huyền ạ. 좀 이제 성경을 처음 배우시는 분들은 좀 오해가 있으실 수도 있을 것 같아요. Nên là những vị nào lần đầu tiên học sách Kinh Thánh thì chúng ta có thể sẽ có sự hiểu lầm ạ. 그래서 좀 중간에 들으시는 거니까 Vì là mọi người nghe ở phần giữa chừng ạ. 예, 그렇게 좀 양해를 좀 구하겠습니다. Nên là xin phép là nhờ mọi người trước là hiểu cho ạ. 잠깐 기도하고 Chúng 오늘 ta cùng 말씀 cầu nguyện và bắt đầu 시작하겠습니다. bài giảng ngày hôm nay ạ. 우주 만물을 창조하시고 인류의 역사를 다스리시는 아버지 하나님 Chúng 감사드립니다. con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đã sáng tạo vũ trụ và muôn vật cũng như cai trị muôn loài. 우리의 영혼을 구원해 주셔서 주님의 자녀 삼아 주시고 Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cứu vớt linh hồn của chúng con và cho chúng con trở thành con cái của Ngài. 예, 주의 뜻을 좇아 살아가게 하신 것 모든 것을 Chúng 감사드립니다. con cảm tạ ơn mọi thứ mà Chúa để cho chúng con có thể chạy đuổi theo sự ý muốn của Chúa. 주님 오늘도 주의 사랑하는 성도들 또 한 자리에 Chúa 모였습니다. hôm nay những tín hữu mà yêu thương Chúa cũng đang cùng ngồi nhóm lại ở đây. 주님 오늘도 주께서 저희들을 향하신 그 뜻을 보여주시고 Xin Chúa cho chúng con thấy được ý muốn mà Chúa hướng đến chúng con thông qua hôm nay. 우리에게 주님을 사랑하는 마음과 주의 뜻을 좇아 살고자 하는 의지를 허락해 주시옵소서. Xin Chúa Ngài ban cho chúng con tấm lòng yêu thương Chúa và ý chí đuổi theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 세상에 많은 사람들이 주님을 알지 못하고 살아가고 있습니다. Chúa ơi, trên thế gian này có rất nhiều người sống mà không biết đến Chúa. 주의 사랑을 알지 못하는 많은 사람들에게 이 귀한 복음을 전할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể truyền giao tin lành quý báu này đến cho nhiều người. 마지막 때 살아가고 있는 저희들이 더욱 정신을 차리고 이 세상을 살 수 있도록 도와주시기 Xin Chúa 원합니다. giúp đỡ để chúng con, những người đang sống ở trong thời kỳ cuối cùng này, phải tỉnh thức hơn nữa để có thể truyền giao đến cho nhiều người. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 누가복음 17장을 찾겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Luca đoạn 7 ạ. Luca đoạn 17 ạ. 누가복음 Luca 17장입니다. đoạn 17 ạ. 누가복음 17장 Luca đoạn 17 ạ. 26절부터 Từ câu 26 ạ. 26절부터 30절까지 읽어보겠습니다. Thầy sẽ đọc từ câu 26 đến câu 30. 노아의 때에 된 것 같이 인자의 때에도 그러하리라. Trong thời Noe thể nào thì trong ngày con người cũng thể ấy. 노아가 방주에 들어가던 날까지 사람들이 먹고 마시고 장가들고 시집가더니 홍수가 나서 저희를 다 멸하였으며 Người ta ăn uống cưới gả cho đến ngày Noe vào tàu, rồi nước lụt tràn đến hủy diệt tất cả. 또 롯의 때와 같으리니 사람들이 먹고 마시고 사고 팔고 심고 집을 짓더니 Thời Lót cũng vậy, người ta ăn uống, mua bán, trồng tỉa, xây dựng. 롯이 소돔에서 나가는 날에 하늘로서 불과 유황이 비오듯 하여 저희를 멸하였느니라. Nhưng đến ngày Lót ra khỏi Sodom thì trời mưa lửa và diêm sinh hủy diệt tất cả. 인자에 나타나는 날에도 이러하리라. Ngày con người hiện ra cũng như vậy. 예. 우리가 지난 시간에 7년 환란에 일어날 일에 대해서 배웠습니다. Chủ nhật tuần trước chúng ta đã cùng học về nội dung về những việc sẽ xảy ra ở trong 7 năm hoạn nạn này. 이 과거에는 요한계시록에 나와 있는 그 말씀들이
아주 이해하기가 어려웠습니다. Ngày xưa rất khó để người ta có thể hiểu được những nội dung xuất hiện ở trong sách Khải Huyền ạ. 근데 우리 시대에는 이 성경의 예언들이 많이 성취되어 있기 때문에 Tuy nhiên, vì trong thời đại của chúng ta ngày nay, rất nhiều những lời tiên tri ở trong này đã được ứng nghiệm à. 그 요한계시록의 예언들이 우리 시대에 성취되는 것을 우리가 다 보고 있습니다. Và chúng ta đều đang được thấy những lời tiên tri ở trong sách Khải Huyền được ứng nghiệm ở trong thời đại của chúng ta ạ. 그래서 마태복음 24장, Và vậy nên nội dung như ở trong sách Matthew đoạn 24, 누가복음 21장에 ở trong Luca đoạn 21, 예수님이 재림하실 때에 나타날 징조들이 자세하게 기록이 돼 있고 trong đó có ghi chép một cách chi tiết về những dấu hiệu trước khi mà Đức Chúa Giêsu quay trở lại ạ. 이 당시 성도들은요 예수님이 다시 오신다는 것을 믿고 기다렸습니다. Những tín hữu ở trong thời điểm này ạ đã trông đợi vào việc Chúa quay trở lại ạ. 그래서 사도행전 1장에 보면은 Sao thôi anh? 사도행전 1장에 Bởi vậy nên trong sách Công vụ các sứ đồ đoạn 1 ạ, 예수님이 부활하시고 승천하셨거든요. lúc đó Đức Chúa Giêsu đã phục sinh và thăng thiên ạ. 승천하시는 예수님을 보고 제자들이 놀라서 있는데 Khi mà nhìn cảnh Đức Chúa Giêsu thăng thiên, các môn đồ đều đã kinh ngạc ạ. 천사가 나타났잖아요. Lúc đó thiên sứ đã hiện ra, đúng ạ? 갈릴리 사람들아, Ở những người Galilee, 어찌하여 하늘을 쳐다보느냐? sao các ngươi lại nhìn lên trời? 너희 앞에서 올라가신 이 예수는 Đấng Giêsu mà các ngươi đang nhìn thấy đi lên trời này, 반드시 다시 오시리라. Ngài nhất định sẽ quay trở lại. 그러니까 예수님이 다시 오신다라고 하는 이 말씀은요. Những lời nói về việc Đức Chúa Giêsu sẽ quay trở lại, 기독교에서 아주 중요한 교리입니다. đó chính là giáo lý rất quan trọng ở trong Cơ đốc giáo à. 구약 성경에 초림하시는 예수님에 대해서 300가지 이상 예언이 돼 있고 Ở trong sách Cựu Ước có khoảng hơn 300 lời tiên tri về việc Đức Chúa Giêsu sẽ giáng lâm ạ. 그 말씀 그대로 예수님이 2000년 전에 오셨어요. Và đúng theo như lời đó, 2000 năm trước đây, Đức Chúa Giêsu đã đến trên đất này ạ. 그리고 이 성경 전체로 Và toàn bộ sách Kinh Thánh này ạ, 예수님이 다시 오신다라는 말씀은 2000군데가 넘습니다. có khoảng hơn 2000 chỗ nói về việc Đức Chúa Giêsu sẽ quay trở lại ạ. 초림에 대한 예언보다도 So với lời tiên tri về việc giáng lâm, 재림에 대한 예언이 훨씬 더 많은 거예요. thì những lời tiên tri về việc tái lâm nó nhiều hơn rất nhiều ạ. 그래서 이 마태복음에 보면은 Bởi vậy nên như ở trong nội dung sách Matthew ạ, 생각지 않은 때에 인자가 올라 그랬잖아요. con người sẽ đến trong thời điểm mà không ai ngờ tới ạ. 그래서 성경에는 많은 재림의 징조들을 기록해 놓고 Ở trong 계십니다. sách Kinh Thánh thì có ghi chép rất nhiều dấu hiệu về thời điểm mà Đức Chúa Giêsu tái lâm ạ. 자, 그런데 이 시대가요. Tuy nhiên thời đại này ạ, 이 누가복음 17장에 보면 như ở trong Luca đoạn 17 ạ, 노아의 때와 같고 롯의 때와 같다라고 말씀하고 있어요. có nói rằng thời điểm đó giống như thời điểm của Noe và thời điểm của Lót ạ. 26절에 Câu 26 ạ. 노아의 때에 된 것과 같이 인자의 때에도 그러하리라. Trong thời Noe thể nào thì trong ngày con người cũng thể ấy. 28절 Câu 28. 또 롯의 때와 같으리니 사람들이 먹고 마시고 사고 팔고 심고 집을 짓더니. Thời Lót cũng vậy, người ta ăn uống, mua bán, trồng tỉa, xây dựng. 예. 베드로전서에 보면은 베드로후서에 보면은 Ở trong sách Phi-rơ 2 ạ, 이전의 시대는 물로 말미암아 멸망했다라고 돼 있죠. ở trong đó có nói ạ, như thời đại trước đây thì nhân loại bị hủy diệt bởi nước, đúng không ạ? 창세기 6장에 노아 시대에 Ở trong Sáng Thế Ký đoạn 6, trong thời của Noe ạ, 전 세계가 물에 들어가는 물 심판이 있었습니다. đã có cái sự phán xét bằng nước là dùng nước để hủy diệt toàn bộ thế gian ạ. 그 시대하고 Giữa thời đại đó à, 우리 시대하고 너무나 닮아 있다라는 거예요. với thời đại của chúng ta ngày nay nó rất giống nhau ạ. 이 노아의 때를 말씀하시고 롯의 때를 말씀하셨잖아요. Đức Chúa Trời vừa nói về thời đại của Noe và thời đại của Lót, đúng không ạ? 방주가 완성이 되면은 심판이 내립니다. Sau khi mà con tàu được hoàn tất thì sự phán xét giáng xuống ạ. 방주라는 것은 con tàu ở đây 예수님의 ạ? 모형이고 Là hình bóng về Đức Chúa Giêsu ạ. 또 교회의 그림자예요. Và cũng là hình bóng của hội thánh ạ. 로마서 11장에 보면은 Ở trong sách Roma đoạn 11 ạ. 이방인의 충만한 수가 차기까지 Cho đến khi thời đại của dân ngoại đầy tràn ạ. 지금 우리 시대는 이방인의 Thời đại 시대잖아요. của chúng ta bây giờ là thời đại của dân ngoại, đúng không ạ? 그죠? Đúng ạ. 아브라함 시대부터 Từ thời của Abraham ạ,
유대인을 중심으로 세상이 돌아갔습니다. Lấy trọng tâm là dân Israel, thế giới đã đi lịch sử đã 그런데 vòng quanh đó. 유대인들이 Nhưng mà những người Do Thái này 하나님의 아들 예수 그리스도를 십자가에 못 박았어요. đã đóng đinh Đấng Christ Giêsu, con trai của Đức Chúa Trời ở trên thập tự giá. 그로 인해서 Bởi đó 이 이방인의 시대로 완전히 바뀐 겁니다. đã thay đổi trở thành thời đại của dân ngoại. 예, 베드로는 유대인에게 복음을 전하는 유대인의 사도였죠. Phêrô chính là một sứ đồ Do Thái, truyền giao tin lành cho người Do Thái, đúng không ạ? 사도 바울은 Sứ đồ Phaolô 이방인의 사도로 부름 받았잖아요. được gọi tên với cái tên đó chính là sứ đồ của dân ngoại, đúng không ạ? 그래서 Bởi vậy nên 지금은 이방인의 시대인데요. bây giờ được gọi là thời đại của dân ngoại. 이방인의 충만한 수가 차면 Nếu như mà con số của dân ngoại đầy tràn rồi 그게 교회가 완성이 되는 thì 겁니다. hội thánh được hoàn tất 예, 교회가 완성이 된다. Hội thánh được hoàn tất 그러면 교회가 Và lúc này 교회를 하나님께서 교회를 데려가신다고 그랬죠. như Kinh Thánh nói, Đức Chúa Trời sẽ cất hội thánh lên, đúng không ạ? 그것을 휴거 사건이라고 합니다. Và sự kiện đó được gọi là sự kiện cất lên 예, 그리고 심판이 왔죠. Và lúc đó thì sự phán xét giáng xuống, đúng không ạ? 그래서 이 노아의 시대라는 것은 Thời đại của Noe có nghĩa là sao 우리 지금 이방인의 때를 살고 있는 이 우리 교회를 말하는 겁니다. 그렇죠? Là chính chỉ về thời đại hội thánh, mà thời đại mà dân ngoại chúng ta bây giờ đang sống 그리고 롯의 때, Còn thời của Lót 롯의 때라는 것은 Thời đại của Lót ở đây 휴거가 일어난 이후에 유대인들은 7년 환란 속에서 14만 4천 명이 구원을 받습니다. Vào 7 năm hoạn nạn lúc đó những người Do Thái sẽ có 144.000 người nhận được sự cứu rỗi 그죠? Đúng không 그 엄청난 환란 속에 들어가잖아요. Họ đi vào trong một cái hoạn nạn rất lớn 예, 롯도 불심판 가운데 있었습니다. Lót cũng đã đi vào trong sự phán xét bởi 그래서- lửa, đúng không 그래서 7년 환란 그 이제 마지막 때를 말하는 것인데 이 휴거 전까지와 또 7년 환란 속에서 겪는 그런 일까지 노아의 때와 롯의 때로 이렇게 말씀을 하신 겁니다. 7 năm hoạn nạn ở đây là chỉ về cái thời kỳ cuối cùng Nói chung ở trong này nói từ thời của Noe đến thời của Lót ở đây là chỉ về cái thời điểm mà trước lúc 7 năm hoạn nạn bắt đầu và cả 7 năm hoạn nạn bên trong đó 이 노아의 때와 롯의 때, 이 공통점이 무엇일까요? Điểm chung của thời Noe và thời của Lót là gì 죄악이 관영한 시대죠. Đó là một thời đại tội ác lan tràn, đúng không 하나님이 노아 시대의 사람들을 보니까 Khi mà Đức Chúa Trời nhìn vào con người ở trong thời của Noe 강포와 패괴가 가득하고 thì Đức Chúa Trời thấy rằng con người ta đầy sự hung bạo, gian ác. 모든 생각과 계획이 악한 거예요. Mọi suy nghĩ và kế hoạch của loài người đều gian ác 그래서 심판을 결정을 Bởi vậy nên 하셨는데 Đức Chúa Trời mới quyết định ra sự phán xét 우리 시대도 그렇죠. Thời đại của chúng ta bây giờ cũng vậy, đúng không 죄가 관영했다, 가득 찼다는 거예요. Tội ác bây giờ lan tràn, đầy tràn rồi 항상 심판은 Sự phán xét 죄가 관영해질 때 내려오는 겁니다. luôn sẽ giáng xuống khi mà tội ác lan tràn 이스라엘 백성이 가나안 땅에 들어갈 때도 Kể cả khi mà dân Israel đi vào trong đất Canaan 예, 그 당시 이스라엘 백성들은 애굽에서 노예 생활하고 있었어요. Thời điểm trước đó dân Israel đã sống đời sống nô lệ ở trong đất Ai Cập 예, 그런데 하나님이 그 때를 애굽을 탈출하는 시기를 지연시키셨습니다. Đức Chúa Trời đã trì hoãn cái việc mà để họ làm nô lệ ở trong Ai Cập 창세기에 보면 왜 그러셨냐? 창세기에 보면요. Ở trong sách Ai Cập có nói lý do tại sao Đức Chúa Trời lại để việc đó xảy ra. 가나안 땅의 민족의 죄악이 가득 차지 않았다라고 했어요. Bởi vì Đức Chúa Trời nói rằng tội ác của những dân ở trong đất Canaan chưa đầy tràn 아직 심판할 때가 아니라는 거예요. Tức là vẫn chưa phải là lúc để Đức Chúa Trời phán xét dân đó 항상 심판은 Sự phán xét 죄악이 가득 찰 때 옵니다. Nó sẽ đến khi mà tội ác lan tràn, đầy tràn 노아의 시대, 롯의 시대는요. Trong thời đại của Noe hay là thời đại của Lót 죄악이 가득 찬 시대예요. là thời đại mà tội ác lan tràn 예. 근데 사실 우리 시대가요. Bởi vậy nên thực tế thời đại của chúng ta bây giờ 죄악이 관영한 시대잖아요. là thời đại mà tội ác lan tràn, đúng không 민수기 35장에 보면은 Ở trong sách Dân Số Ký là 35 살인죄가 있을 때 땅이 더러워진다라고 돼 있습니다. Ở trong đó có nói khi có tội giết người xảy ra sẽ làm đất vấy bẩn 레위기 18장에는 Hay như ở trong sách Lê Vi Ký đoạn 18 간음죄가 있을 때
땅이 더러워진다고 돼 있거든요. Có nói rằng khi mà có tội tà dâm thì làm trời đất trở nên vấy bẩn à? 예, 그러니까 하나님이 미워하시는 그 죄가 Tội lỗi mà Đức Chúa Trời ghét ở đây à? 예, 이 간음죄와 살인죄 이게 대표적인 죄잖아요. Đó chính là tội tà dâm và tội giết người. Đó là hai cái tội tiêu biểu à? 예, 10계명의 여섯 번째 계명. Điều răn số 6 ở trong 10 điều răn, 살인하지 말라. đó là chớ giết người à? 일곱 번째 계명. Điều răn số 7 à? 간음하지 말라. Chớ gian dâm à? 근데 그 살인죄와 간음죄가 가득 찬 시대. Nhưng mà thời đại đầy tràn sự giết người và gian dâm đó à? 부모를 거역하는 시대. Một thời đại mà chống đối, mà bất hiếu với cha mẹ. 이 디모데후서 3장에 보면은 Ở trong sách Timôthê 2 đoạn 3, 이 말세의 사람들의 도덕적인 현상들이 나타나 ở trong đó có 기록돼 있잖아요. ghi chép bày tỏ về những cái đặc tính đạo đức của những người sống ở trong thời kỳ cuối cùng à. 사람들이 자기를 사랑하고 Con người ta trở nên vị kỷ à, 돈을 사랑하고 yêu thương tiền bạc, 자긍하고 교만하고 kiêu ngạo à. 또 쾌락을 사랑하기를 하나님 사랑하는 것보다 더하며 Vui thích về những điều lạc thú của thế gian hơn là lòng yêu mến Đức Chúa Trời à. 예, 그게 마지막 시대의 사람들의 모습 아닙니까? Đó chẳng phải là những hình ảnh của những người ở trong thời đại cuối cùng hay sao ạ? 그런데 노아 시대의 롯의 시대의 모습이 똑같았죠. Nhưng mà điều này nó cũng giống với lại hình ảnh ở trong thời của Noe và thời của Lót à. 한 해 낙태로 죽어가는 아이들의 그 숫자가 7,300만 명이라고 그러죠. Như con số mà mỗi năm các ca nạo phá thai xảy ra ở đây đó là 73 triệu ca. 그거는 공식적인 집계로만 7,300만 명이에요. Và đây chỉ là cái con số được thống kê chính thống thôi ạ. 집계되지 않은 그 낙태의 건수는 훨씬 더 많습니다. Còn con số mà không được thống kê nó nhiều hơn rất nhiều ạ. 7,300만 명이면 73 triệu người ạ. 하루에 20만 명씩이에요. Vậy thì tức là mỗi ngày phải là 20.000 ca nạo phá thai đấy ạ. 그러니까 우리 시대에 낙태로만 죽어가는 아이들이 Tức là 20만 명이에요. ở 하루에. trong thời đại của chúng ta bây giờ mỗi ngày ạ, những đứa trẻ phải chết do nạo phá thai là 200.000 mạng sống đấy ạ. 죄악이 관영한 거예요. Đây là tội ác đã lan tràn đấy ạ. 히틀러가 유대인 600만 명 죽였습니다. Hitler đã giết 6 triệu người Do Thái à? 엄청나게 많은 사람 학살을 한 건데 Đã thảm sát rất nhiều người à? 뭐 600만 명에 비할 수가 없죠. Cái con số này ạ, nó không so sánh được với lại con số 6 triệu ạ, tại vì nó nhỏ ạ, cái nó nhỏ hơn à. 네. 호치민 시내에 성매매 종사자가 2만 명이라고 그래요. Và theo thống kê ạ, số những người chuyên mua bán mại dâm ở thành phố Hồ Chí Minh là khoảng 20.000 người ạ. 그거는 집계된 것만 그런 거예요. Đấy chỉ là những cái được thống kê chính thống thôi ạ. 실제로는 훨씬 더 많죠. Chứ thực tế ạ, ngoài luồng nó còn rất nhiều ạ. 네. 2만 명이 성매매 종사자라면 Nếu như mà có 20.000 người mua bán mại dâm ạ, 그 호치민 인구의 0.2%예요. vậy thì nó chiếm 0,2% dân số thành phố Hồ Chí Minh đấy ạ. 근데 뭐 비공식적으로 집계를 한다면은 Và nếu như mà tính cả những cái chưa được thống kê ạ, 한 5배는 돼야 될 겁니다. có lẽ rằng nó còn gấp 5 lần ạ. 그러면 1%야. Như vậy thì nó chiếm 1% dân số thành phố luôn ạ. 그러니까 우리 시대에 Ở trong thời đại của chúng ta bây giờ ạ, 이 간음죄와 살인죄가 가득 찬 시대에 우리 là 살고 thời 있는 đại 거예요. mà tội gian dâm và tội giết người nó đang đầy tràn ạ. 그러니까 하나님이 보실 때는 Trong mắt của Đức Chúa Trời khi nhìn vào điều này ạ, 이 세상을 그냥 방치하실 수가 없습니다. Đức Chúa Trời không thể nào mà cứ để yên như vậy cho thế gian này ạ. 죄악이 관영했을 때 항상 심판이 내려오거든요. Khi mà tội lỗi đầy tràn ạ, thì sự phán xét luôn sẽ giáng xuống ạ. 마태복음 24장을 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở sách Ma-thi-ơ đoạn 24 ạ. 마태복음 24장 Ma-thi-ơ đoạn 24 ạ. (39절입니다) Câu 39 ạ. 37절 Câu 37. 노아의 때와 같이 인자의 임함도 그러하리라. Như trong thời Noe thể nào thì lúc con người đến cũng thể ấy. 홍수 전에 노아가 방주에 들어가던 날까지 사람들이 먹고 마시고 장가들고 시집가고 있으면서 Trong những ngày trước nạn lụt, người ta ăn uống cưới gả cho đến ngày Noe vào tàu. 예, 사람들의 모든 관심이 어디 있어요? Mọi sự quan tâm của con người đổ dồn vào đâu à? 먹고 Ăn, 마시고 uống, 장가들고 시집가고. cưới gả.
사고 팔고 집을 짓고. ăn uống cưới gả xây nhà. 그러니까 이 시대가 어떤 시대냐면 Vậy nên thời đại này là thời đại gì ạ? 진리에 대한 관심이 전혀 없는 시대. Là thời đại hoàn toàn người ta không có quan tâm gì đến chân lý à? 그저 먹고 마시는 거. Chỉ là quan tâm đến việc ăn uống. 저 우리 시대 아닙니까? Nó chẳng phải là thời đại của chúng ta bây giờ sao ạ? 유튜브를 틀면은 Chỉ cần bật YouTube lên ạ. 예, 먹고 마시는 그런 방송들이 많이 나와요. Có rất nhiều những cái chương trình người ta quay ăn uống à. 여기 호치민 시내에 어디가 맛있냐. Ví dụ như ở thành phố Hồ Chí Minh này quán nào ngon, 거기 가서 맛있게 먹는 거 영상 họ 찍는 đến đấy 거예요. họ quay video là làm những cái vlog ăn ở đó à. 네? 먹고 마시는 것, 그 나를 즐겁게 하는 거잖아요. Cái việc ăn uống nó là làm vui thích cho mình đúng không ạ? 그리고 온통 먹고 사는 문제, 경제 활동에만 집중돼 있다 이 Và 말입니다. mình tập trung hoàn toàn vào cái việc là hoạt động kinh tế để làm sao có kiếm cái ăn, kiếm cái uống, cái mặc à. 시집 가고 장가 들고. Đi cưới gả. 여기에 무엇이 빠졌습니까? Ở trong này nó thiếu mất cái gì đây ạ? 여기에는 Ở trong này ạ, 엄청난 무관심이 들어 있는 거예요. nó chứa một cái sự vô quan tâm rất lớn à. 네? 여러분 먹고 마시고 장가 들고 시집 가고 뭐가 죄입니까? Thưa mọi người, cái việc ăn uống cưới gả thì nó có gì là tội à? 그걸 말하는 게 Ở 아니에요. đây không phải là nói về điều đó à? 그게 잘못됐다라고 말하는 Ở 게 đây không phải 아니에요. đang nói là cái điều đó là sai ạ. 진리에 대한 관심이 없다는 걸 말하는 Mà ở 거예요. đây đang muốn nói rằng họ không có quan tâm đến chân lý à? 무관심. Là vô tâm à? 사랑의 반대말은 무관심이래요. Cái từ ngược nghĩa với từ yêu thương đó chính là từ vô tâm à? 예, 노아 시대의 사람들은 Thời đại của Noe ạ, con người ta 진리에 대해서 전혀 관심이 없었어요. hoàn toàn không quan tâm gì đến chân lý à? 노아가 Noe ạ, 오랜 시간 전도를 했습니다. đã truyền giảng trong một thời gian dài à? 방주를 만든 기간은요 거의 100년 가까운 Cái thời 시간. gian mà Noe đóng tàu là gần như mất gần 100 năm ạ. 그 기간 동안 노아는 복음을 전했습니다. Và trong thời gian đó thì Noe cũng đã đi truyền giao tin lành à? 아마 모든 사람들에게 이야기했을 거예요. Và có lẽ rằng ông đã đi truyền giao cho tất cả mọi người thời điểm đó à? 근데 방주에 탄 사람이 없어요. Nhưng mà không có người nào đi lên con tàu đấy à? 예. 어쩜 그렇게 한 사람도 관심이 없을까요? Sao mà lại không lấy đến nổi một người quan tâm như vậy à? 그러니까 철저하게 진리에 대한 관심이 없는 그런 시대에 있었다는 Tức 거예요. là nó đã đến một cái thời điểm mà hoàn toàn không có lấy một ai quan tâm một tí nào đến chân lý à? 우리 시대가 그렇습니다. Thời đại của chúng ta bây giờ là một thời đại như vậy à? 진리에 대해서 관심이 없어요. Người ta không có quan tâm đến chân lý à? 여러분 복음을 깨달으면 Thì mọi người, nếu như mà chúng ta nhận biết tin lành à, 이 복음이 얼마나 귀한지를 알게 되죠. thì chúng ta sẽ biết được cái tin lành này nó là cái quý giá thế nào đúng không ạ? 복음은 생명이에요, 생명. Tin lành chính là sinh mạng, là sự sống à? 제가 몇 주 전에도 말씀드렸지만 Khoảng mấy tuần trước đây thầy cũng đã nói với mọi người rồi à? 죽음을 앞둔 그런 사람들에게 Đối với những người mà đang đứng trước cái chết à, 무엇이 필요하겠어요? những họ thì cần cái gì nữa ở đây à? 장례식에 갔는데 Đi đến một đám tang à? 자녀들이 수십 명이에요. Ở đấy con cháu của người này là hàng chục người luôn à? 자녀들을 많이 놓으셔가지고 수십 명의 자녀들이 있어. Đã sinh được rất nhiều người con, người cháu à? 돈도 많아요. Cũng có nhiều tiền. 예. 또 평판도 좋은 것 같아요. 많은 사람들이 왔어요. Và có vẻ như là cái đời sống cũng tốt nên là có nhiều bạn bè, người thân đến đám viếng à? 근데 죽음 앞에서 뭐가 필요하겠어요? Nhưng mà đối với người này đứng trước cái chết thì cần điều gì nữa đây ạ? 가족들도 같이 못 간다니까요. Gia đình cũng không có thể đi cùng à? 돈도 다 놓고 가는 거예요. Tiền bạc cũng phải bỏ lại hết rồi đi với tay trắng à? 예. 죽음 앞에서 필요한 거는 Đứng trước cái chết ạ, thì điều duy nhất mà con người cần à? 딱 한 가지밖에 Chỉ 없어요. duy nhất có một cái thôi ạ. 진리가 무엇이냐? Đó là chân lý là gì ạ? 사람이 무엇이고 Con người là gì ạ? 죽으면 어디로 가느냐? Sau khi chết mình sẽ đi về đâu ạ? 그거밖에 없는 거예요. Duy nhất chỉ có cái điều đó là điều cần thiết đối với người đang đứng trước sự chết à? 복음이 필요한 겁니다. 복음. Người đó là người cần tin lành à? 구원이 필요한 거예요. Cần sự cứu rỗi à? 내 하나님 만날 날을 예비하라 이랬잖아요. Ở trong Kinh Thánh đã nói hãy chuẩn bị cho ngày gặp Đức Chúa Trời ngươi đúng không ạ? 죽으면 돌아가셨다 이럽니다. Chết à? Người ta còn gọi là qua đời đúng không ạ? 예. 없어졌다 이러죠. Qua đời à? mất rồi. Hoặc là mất rồi à? 어디로 없어졌어요? Mình mất rồi, đi đâu ạ? Qua đời nào ạ? 시신은 그대로 여기 앞에 Thi 있어요. thể thì nó vẫn nằm ở trước mặt mình à? 우리는 몸만 있는 것이 아니죠. Chúng ta thì không phải là chỉ có mỗi thể xác này đúng không ạ? 우리 육체만 있습니까? Có phải là chúng ta chỉ có mỗi cái thể xác này không ạ? 우리 안에 정신이 있어요. 정신. Bên trong này của chúng ta còn có thế giới tinh thần nữa à? 그것을 혼이라고 Cái 이야기합니다. đó được gọi là hồn ạ. 또 하나님의 형상을 닮은 영도 있습니다. Và chúng ta còn có linh giống với hình ảnh của Đức Chúa Trời à? 우리의 육체는 100년도 못 살고
죽지만은 Thể xác của chúng ta mặc dù nó chỉ sống được đến cùng lắm là 100 năm rồi chết đi ạ. 하나님의 형상을 닮은 이 영혼은 Nhưng mà linh hồn mà giống với hình ảnh của Đức Chúa Trời trong chúng ta này, 죽지 않습니다. nó không có chết à? 하나님은 죽으시는 게 없잖아요. Đức Chúa Trời thì không chết à? 하나님 죽지 않으셔요. Đức Chúa Trời thì không chết à? 그 형상을 닮았다라는 거예요. Và chúng ta giống ở đây là giống với hình ảnh đó của Đức Chúa Trời à? 죽음은 영과 육의 분리입니다. Sự chết chính là sự phân ly giữa hồn và thể xác ạ, linh hồn và thể xác ạ. 그리고 분리된 그 영혼은 하나님을 만납니다. Và linh hồn sau khi bị phân tách với thể xác sẽ đi gặp Đức Chúa Trời ạ. 예. 그리고 영원한 세계에 들어가는 거예요. Và sau đó linh hồn của chúng ta sẽ đi vào trong thế giới đời đời ạ. 그걸 준비를 해야 됩니다. Và trong lúc chúng ta sống ở trên đất này, chúng ta cần phải chuẩn bị cho điều đó à. 여러분 영원한 세계 속에서 Thưa mọi người ạ, 영원한 천국에 들어간다는 건 엄청난 일이에요. cái việc mà chúng ta có thể đi vào trong thiên đàng đời đời, ở trong thế gian đời đời, đó là một điều rất to lớn và vĩ đại à. 우리는 많은 재산을 사용해서 Chúng ta có thể sử dụng mọi tài sản của mình 병을 고치고 để chữa bệnh ạ, 또 우리의 수명을 늘리려고 hay 합니다. là làm gia tăng cái tuổi thọ của mình ạ. 예, 돈이 많은 할아버지 할머니들 보세요. Chúng ta hãy nhìn vào những cụ ông cụ bà mà có nhiều tiền hưu đi ạ, 예, 병이 많이 걸려요. cũng bị mắc nhiều bệnh à. 예, 그런데 그걸 많은 돈을 들여서 치료하고 Nhưng mà phải dùng nhiều tiền, vẫn chịu khó bỏ ra nhiều tiền để chữa trị à. 돈보다 더 중요한 건 생명이잖아요. Bởi vì là cái còn quý trọng hơn tiền bạc ở đây đó chính là sinh mạng, đúng không ạ? 예를 들어서 Ví dụ à, 우리가 갖고 있는 전 재산을 다 투자해서 nếu như mà chúng ta có thể đầu tư mọi tài sản của chúng ta 내가 100년이라는 시간을 살 수 있다면 và chúng ta có thể mua thêm 100 năm nữa à, 여러분들 사시겠습니까? thì liệu rằng mọi người có mua không ạ? 내 모든 재산을 다 주고 Nếu như mình bỏ ra mọi tài sản của mình 100년이라는 시간을 살 수 있다. 더 살 수 있다. và mình mua được thêm 100 năm nữa à, 당연히 사야죠. thì đương nhiên là mình phải mua rồi, đúng không ạ? 아무리 비싸도 사야죠. Dù có đắt đến mấy chúng ta cũng mua, đúng không ạ? 100년이라는 시간도 이렇게 중요하게 생각이 들잖아요. 100 năm chúng ta cũng xem nó là một cái điều quan trọng rồi ạ. 근데 1000년, 2000년, Vậy thì 1.000 năm, 2.000 năm à? 만년 10.000 năm à? 그게 아니에요. Đời đời nó không phải chỉ nằm ở trong cái phạm vi đó à? 영원이에요, 영원. Cái kia là đời đời à? 영원한 시간을 살 수 있다는 거예요. Chúng ta có thể mua một thế giới, cái thời gian đời đời à? 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 상고하거니와. Các ngươi tra cứu kinh thánh vì nghĩ rằng trong đó có sự sống đời đời. 예? 그러니까 이거보다 귀한 게 어디 있습니까? Có cái điều gì quý hơn điều này không ạ? 그런데 그 다음 구절에 요한복음 5장 39절 다음 구절 40절에는 Nhưng mà ở trong sách Giăng đoạn 5 trang 5장 đoạn 5 từ sau câu 39 tức là câu 40 phía sau ạ. 그러나 너희가 영생을 얻기 위하여 내게 나오기를 원하지 아니하는도다. Vậy mà các ngươi không muốn đến với ta để được sự sống đời đời. 예? 영생에 관심이 없어요. Người ta không quan tâm đến sự sống đời đời à? 이 세상 사는 거는 그렇게 악착같이 사는데요. Trong khi là mình quan tâm chắt bóp mọi thứ vì cái việc sống ở trên đời này như vậy. 영원한 세상이 있다는 거 관심이 없어요. Nhưng mà mình lại không quan tâm một tí nào đến thế gian đời đời à? 그러니까 노아가 그렇게 많은 시간을 심판에 대해서 이야기를 했는데요. Bởi vậy nên cho dù là Noe đã dành nhiều thời gian nói về sự phán xét đến như vậy 한 사람도 안 탔다니까요. mà lại không có lấy một người đi lên tàu à? 방주에 탄 사람이 없어요. Không có lấy một người đi lên tàu à? 너무 놀랍지 않습니까? Đó là điều chẳng phải rất kinh ngạc hay sao ạ? 네. 지금 10월 달에 빅뱅이 온답니다. 하노이에. Tháng 10 này sẽ có nhóm Big Bang đến biểu diễn ở Hà Nội ạ. 그래서 지금 비행기가 다 매진되고 있어. 매진. Bởi vậy nên các chuyến bay hiện tại bây giờ đều đã bán hết vé rồi ạ. 호치민에서 많이 올라가는 거예요. Bởi vì là sao ạ? Có rất nhiều fan từ Hồ Chí Minh đi lên Hà Nội ạ. 가수를 보기 위해서는 Người ta sẵn sàng hy sinh bỏ những cái thứ đó ra để gặp ca sĩ ạ. 수만 명이 모입니다. Có hàng trăm nghìn người nhóm lại à. 그리고 그 가수를 향해서 열정을 내죠. Và người ta đổ rất là nhiều những cái nhiệt huyết vào trong đó, đúng không ạ? 가수를 보려고 수만 명이 모이는데 Có hàng trăm nghìn người đổ xô vào để gặp ca sĩ à. 진리에 대해서는 사람들이 관심이 없어요. Thế mà về chân lý thì chả ai quan tâm ạ. 이게 참 생각해 보면은 Thực sự ạ, điều này là điều khiến cho chúng ta cảm thấy 참 씁쓸한 일입니다. đượm buồn khi mà suy nghĩ đến nó à. 그러니까 그게 우리 시대의 모습이거든요. Nó chính là cái hình ảnh thực tại của chúng ta.
관심이 없는 시대예요. Một thời đại người ta không quan tâm đến chân lý à? 진리에 대한 관심이 없어요. Người ta không quan tâm đến chân lý à? 그 말은 자기 영혼에 대한 관심이 없는 것이고 Câu đó có nghĩa là sao? Họ không quan tâm đến vận mệnh linh hồn của mình ạ. 하나님이 있든 없든 관심 Họ 없다. không quan tâm đến việc là có Đức Chúa Trời hay không có ạ. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 우리 시대도 그렇습니다. Thời đại của chúng ta bây giờ là như vậy ạ. 우리가 전도하면 Khi mà chúng ta đi truyền giảng ạ, 좋은 소리 듣는 거 아니죠? không phải là chúng ta được nghe những cái câu nói hay, lời hay, ý đẹp đúng không ạ? 관심이 없는 시대이기 때문에 Vì 그렇습니다. sao? Vì chúng ta đang sống ở trong một thời đại mà người ta không quan tâm đến chân lý ạ. 39절에 보시면은 Câu 39 à? 홍수가 나서 저희를 다 멸하기까지 깨닫지 못하였으니 인자의 임함도 이와 같으리라. Ở đây ạ, họ không biết gì hết cho đến lúc nước lụt đến và cuốn đi tất cả, khi con người đến cũng sẽ như vậy. 여기서 깨닫지 못했다는 것은 Ở đây có nói rằng họ không biết ạ, không nhận biết ạ. 중요한 것을 알지 못한다는 거죠. Có nghĩa là họ không nhận biết được cái điều quan trọng à. 노아 시대 사람들은요, Những người ở trong thời của Noe ạ, 이 방주가 완성이 되고 전 세계에 홍수가 나서 멸망할 때까지 알지 못했습니다. họ cũng không nhận biết được từ cái lúc mà phán xét nước đầy tràn ở trên thế giới ạ, cho đến cả lúc đó à. 여기서 깨닫는다는 건 중요한 것을 알지 못했다라는 Cái 거예요. từ nhận biết ở đây đó là không nhận biết được cái điều quan trọng ạ, quan trọng nhất ạ. 이 세상이 장망성이라는 것을 알지 못했죠. Họ không biết được rằng thế gian này chỉ là một cái thành tạm ạ, một cái nhà tạm ạ. 하나님의 심판이 Sự phán xét của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 심판의 수레바퀴가 천천히 굴러갑니다. Cái vòng xoay của sự phán xét Đức Chúa Trời nó xoay rất là chậm ạ. 근데 그걸 깨닫지 못하는 거예요. Nhưng mà họ lại không có nhận biết được điều đó à. 마치 이 세상이 영원히 지속될 것처럼 Cứ giống như là thế gian này nó sẽ chạy mãi đời đời à. 아무런 문제가 없는 것처럼 Cứ như là nó không có vấn đề gì à. 그렇게 살았어요. Và sống như vậy à. 지금 사람들도 마찬가지죠. Bây giờ những người trong thời đại bây giờ cũng vậy. 오로지 먹고 사는데 집중돼 Chỉ 있습니다. tập trung mãi vào trong những cái việc ăn uống thôi à. 정말 큰 문제를 갖고 있는데도 Trong khi mình đang gặp phải một cái vấn đề rất lớn à. 알지 못하는 거예요. Nhưng lại không nhận biết được điều này à. 자기 운명을 알지 못하는 사람들이 많이 있습니다. Có rất nhiều người không nhận biết được vận mệnh của mình à. 예. 이 어떤 해결책을 얻기 위해서는 Để có thể có được một cái phương án giải quyết nào đó à. 자기 상태에 대한 인지가 굉장히 필요하잖아요. Bản thân cần phải có cái sự nhận thức về cái trạng thái của bản thân mình à. 병을 고치기 위해서는 진단을 받잖아요. Để có thể chữa bệnh ạ thì chúng ta sẽ phải nhận cái chuẩn đoán đúng không ạ? 근데 이 세상 사람들은 Nhưng mà những người ở trên thế gian này ạ, 자기의 상태에 대해서 알지 못했다는 거예요. họ lại không nhận biết về trạng thái của mình ạ. 베드로 전서를 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Phê-rơ nhất ạ. 베드로 전서 Phê-rơ nhất. 베드로 전서 3장 Phê-rơ nhất đoạn 3, 20절입니다. câu 20 ạ. 그들은 전에 노아의 날 방주 예비할 동안에 하나님이 오래 참고 기다리실 때에 순종치 아니하던 자들이라. 방주에서 물로 말미암아 구원을 얻은 자가 몇 명뿐이니 겨우 8명이라. Là những kẻ thuở trước không vâng phục Đức Chúa Trời khi Ngài nhẫn nhục chờ đợi trong thời Noe, suốt thời gian chiếc tàu được đóng, trong tàu chỉ một số ít, tổng số là 8 người được cứu khỏi nước. 노아가 방주를 짓는 이 기간은요, 하나님이 오래 참고 기다리시는 시간이었어요. Cái thời gian mà Noe đóng tàu là thời gian mà Đức Chúa Trời đã chờ đợi lâu dài ạ. 이 성경에서 가장 많이 산 사람, 오래 산 사람이 누굴까요? Cái người mà sống lâu nhất ở trong sách Kinh Thánh có đề cập đến là ai ạ? 성경 퀴즈. Câu hỏi Kinh Thánh 무드셀라 là Methuselah đúng không ạ? 몇 살을 살았습니까? Methuselah đã sống đến năm bao nhiêu tuổi ạ? 969세. Sống đến năm 969 tuổi ạ. 가장 오래 살았어요. Là người sống lâu nhất. 무드셀라의 이름의 뜻이 무엇입니까? Ý nghĩa của tên Methuselah có nghĩa là gì ạ? 그가 죽으면 심판이 온다. Sự phán xét sẽ đến khi người này chết à? 그리고 그가 죽었을 때 Và khi mà người đó chết à? 노아가 600세 되던 해고요. Vào năm Noe 600 tuổi 그때 물 심판이
시작됐습니다. Lúc đó sự phán xét bằng nước đã bắt đầu ạ. 하나님이요. Đức Chúa Trời ạ, 생명을 주관하시는 분은 하나님이시죠? là đấng chủ quản sinh mạng và sự sống đúng không ạ? 무두셀라라는 사람의 생명을 Sự sống của Methuselah, 길게 연장시켜 Đức 주셨어요. Chúa Trời đã kéo dài nó ra. 그가 죽으면 심판이 온다고 작정하셨기 때문에 Bởi vì Đức Chúa Trời đã hoạch định là khi người đó chết, sự phán xét sẽ bắt đầu ạ. 오래 참고 기다리시는 거예요. Có nghĩa nhìn vào đây chúng ta có thể biết được rằng Đức Chúa Trời đã chờ đợi lâu dài ạ. 지금 우리 시대도 하나님이 오래 참고 기다리시는 것뿐입니다. Thời đại của chúng ta bây giờ cũng chẳng qua là Đức Chúa Trời đang chờ đợi lâu dài thôi ạ. 네. 이렇게 죄악이 관영했는데 Trong khi mà tội ác đầy ra như thế này, 그냥 두시는 이유가 무엇인가? cái lý do mà Đức Chúa Trời vẫn để như thế này là gì ạ? 한 가지밖에 없습니다. Duy nhất chỉ có một thôi ạ. 하나님이 오래 참고 기다리시는 거예요. Là Đức Chúa Trời nhẫn nhục chờ đợi lâu dài ạ. 세상을 사랑하기 때문에. Vì Ngài yêu thương thế gian ạ. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 이랬잖아요. Ở trong Kinh Thánh đã nói Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đúng không ạ? 우리 개인도 마찬가지예요. Cá nhân chúng ta cũng vậy ạ. 이 죄를 짓고 바로바로 심판하시는 거 아니에요. Không phải là chúng ta phạm tội là Đức Chúa Trời phán xét luôn hả? 하나님이 항상 오래 참고 기다리십니다. Mà Đức Chúa Trời luôn chờ đợi lâu dài à? 그러니까 내가 살아 있을 때 Đến khi chúng ta còn đang sống à? 돌이켜야 되는 거예요. Chúng ta phải quay đầu ăn năn à? 철저하게 돌이켜야 됩니다. Mình phải quay đầu một cách triệt để à? 네, 지금이 기회이거든요. Bởi vì sao? Bây giờ đang là cơ hội à? 하나님 오래 참고 기다리십니다. Đức Chúa Trời đang chờ đợi lâu dài à? 그러나 끝까지 참지는 않으십니다. Tuy nhiên Đức Chúa Trời không có chờ đợi đến cùng đâu à? 자, 여기 Như ở đây à? 19절에 Câu 19 à? 저가 또한 영으로 옥에 있는 영들에게 전파하시니라. Bởi tâm linh đó, Ngài đã đi giảng cho các tâm linh bị tù. 여기 어떤 특별한 옥이 나와요. 옥. Ở đây có nói đến một cái tù đặc biệt à? 예, 어떤 사람은 이 천주교에서 연옥이 있다라고 이야기하니까 Ở bên Thiên Chúa giáo thì nói rằng là có luyện ngục à? 예, 그 옥이 이 옥인가? Nên là có người nghĩ rằng à cái đó cái tù đó là cái tù này hả? 예, 그렇게 생각하는 분도 있는데 Cũng có những người nghĩ như vậy à? 그건 아닙니다. Nhưng mà không phải vậy à? 천주교에서도 이 구절을 근거로 해서 연옥이 있다라고 말하진 않더라고요. Và kể cả bên Thiên Chúa giáo thì người ta cũng không dựa căn cứ trên câu này mà nói rằng là có luyện ngục à? 여기 20절에 보면 설명이 나오죠. Ở trong câu 20 có giải thích rồi đấy ạ. 예, 그들은 là 옥에 있는 영들은 là những kẻ 전에 노아의 날 방주 예비할 동안에 하나님이 오래 참고 기다리실 때에 순종치 아니하던 자들이라. những tâm linh mà bị tù đó là những kẻ thuở trước không vâng phục Đức Chúa Trời khi Ngài nhẫn nhục chờ đợi trong thời của Noe ạ. 예, 이 옥에 있는 영들이 누구냐면 Những cái tâm linh mà bị nhốt ở trong tù này là gì ạ? Là ai ạ? 순종치 않은 사람들이라는 거예요. Là những người không vâng phục à? 그 예수님께서 십자가에 죽으시고 Khi mà Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh ở trên thập tự giá và chết à? 그리고 19절에 Và như câu 19 à? 옥에 있는 영들에게 전파하셨습니다. Ngài đã truyền giao cho những tâm linh ở trong ngục à? 예수님이 가셨다라는 거예요. Có nghĩa là Đức Chúa Giêsu đã đến đó à? 그리고 3일 만에 부활하셨죠? Và 3 ngày sau Ngài đã phục sinh đúng à? 예, 그때 이렇게 특별한 일을 예수님이 하신 건데요. Lúc đó Đức Chúa Giêsu đã làm một việc đặc biệt 자, à? 이들이 누구냐면 Nhân những cái tâm linh này được nói đến ở đây chính xác là ai à? 창세기 6장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở Sáng Thế Ký đoạn 6 à? 창세기 6장 Sáng Thế Ký đoạn 6 à? 2절 Câu 2 à? 하나님의 아들들이 사람의 딸들의 아름다움을 보고 자기들의 좋아하는 모든 자로 아내를 삼는지라. Các con trai của Đức Chúa Trời thấy con gái loài người xinh đẹp thì cưới những người nào họ chọn để làm vợ. 자, 여기 하나님의 아들들은요. Ở trong này có nói đến các con trai của Đức Chúa Trời ạ. 셋의 자손들이에요. Là con cháu của Sét à? 예. 아담의 자손 있잖아요. 셋. Là con cháu của Adam. Con của Adam là Sét ạ. 그리고 사람의 딸들은 Và con gái của loài người ạ. 가인의 자손들을 말하는 거예요. Là ở đây đang nói về con cháu của Cain à? 자, 욥기 1장에도 Ở trong sách 하나님의 Gióp đoạn 사람들이 1 ạ. 나옵니다. Cũng có nói đến người của Đức Chúa Trời à? 하나님의 아들들이 나옵니다. À có nói đến con trai của Đức Chúa Trời à? 욥기 1장에 나오는 하나님의 아들들은 Các con trai của Đức Chúa Trời được nói đến ở trong sách Gióp đoạn 1 천사를 말하는 거예요. là chỉ về các thiên sứ à? 욥기 1장에 나오는 그 장면 2장이죠. 2장에 나오는 장면은 Cái cảnh ở trong đoạn 2 ạ 천상에서 일어나는 일을 말하는 là nói 거고요. về những việc xảy ra ở trên trời à? 자, 여기 6장에는 지상에서 일어난 일이잖아요. Còn những việc xảy ra ở trong đoạn 6 này là những việc xảy ra ở trên đất à?
이걸 천사로 해석하는 분도 있어요. Cũng có người lại phân tích ở đây là thiên sứ à, 근데 맞지 않습니다. nhưng mà nó không có đúng à. 천사는 성별이 없어요. Thiên sứ thì không có giới tính à. 예. 그래서 예수님도 Bởi vậy nên ạ, 부활 때에는 khi mà Đức Chúa Giêsu về phục sinh ạ, 장가도 아니 가고 nói là- 시집도 안 간다고 돼 có 있습니다. nói là không có đi lấy cưới vợ hay gả chồng ạ, 자녀를 낳는 것도 없어요. cũng không có chuyện là sinh con cái à. 천사는 성별이 없다니까요. Thiên sứ thì không có giới tính à. 그러니까 이 하나님의 아들들은 các 천사를 말하는 게 아니에요. Các con trai của Đức Chúa Trời ở đây là không phải là chỉ về các thiên sứ đâu ạ, 셋의 후손들을 말하는 mà 겁니다. là nói về con cháu của Sét à. 예. 아들이라는 것은 항상 상속자를 의미하잖아요. Con trai ở đây là luôn chỉ về người thừa kế ạ. 하나님의 자녀들, 구원받은 사람들을 말하는 거예요. Tức là ở đây đang ý chỉ về những người nhận được sự cứu rỗi là con cái của Đức Chúa Trời. 사람의 딸들은 Còn con gái của loài người ạ, 육신대로 살았던 가인의 후손들을 말하는 là 거예요. nói về những con cháu của Cain, là những người sống theo thể xác ạ. 그러니까 이 당시에 Ở trong cái thời điểm này ạ, 노아 외에도 ngoại trừ Noe ra 구원받은 사람들이 있었다니까요. cũng đã có những người nhận được sự cứu rỗi à. 하나님의 자녀들이 있었다니까요. Đã có con cái của Đức Chúa Trời nữa à. 그런데 그들조차도 Nhưng mà đến cả họ à, 방주에 타지 않았어요. họ đã không có đi lên tàu à. 마음대로 살았습니다. Họ đã sống theo ý của mình à. 그러니까 우리 시대에도 Thế kể cả thời đại của chúng ta ạ, 이런 모습들이 그대로 있을 거예요. cũng sẽ có cái hình ảnh tương tự như thế này à. 구원받았다고 하는데 Mặc dù nói là đã nhận được sự cứu rỗi à, 주 안에 거하지 않는 거예요. nhưng mà lại không có ở trong Chúa à. 자기 원하는 대로 육신대로 사는 거예요. Cứ sống theo ý mình, theo thể xác của mình à. 그게 셋의 자손이에요. Cái đó là con cháu của Sét à. 여기서 말하는 하나님의 아들들입니다. Là giống như nói về ở đây là con trai của Đức Chúa Trời à. 예, 여러분 생각해 보세요. Mọi người hãy thử nghĩ xem ạ. 노아가 방주를 만드는데 Trong khi Noe đóng tàu à, 얼마나 힘들었겠어요. đã vất vả biết bao à. 예? 8명에서 그 100m 넘는 배를 지어야 됩니다. Có 8 người thôi nhưng mà phải đóng con tàu hơn 100 mét à. 1년 동안 지은 것도 아니에요. Không phải là đóng trong 1 năm à. 예? 100년 가까운 시간을 지었단 말이에요. Đóng trong suốt gần 100 năm à. 그러면 Nếu vậy thì à, 하나님의 자녀들이 그걸 도와야 되지 않겠어요? chẳng nhẽ đáng ra là con cái của Đức Chúa Trời, con trai của Đức Chúa Trời phải giúp đỡ cái việc đóng tàu đó hay sao à? 근데 Nhưng mà 없어요. không có ai giúp à. 자기 사느라고 바쁜 거예요. Họ chỉ bận sống cuộc đời của mình thôi à. 자기 마음대로 사는 거예요. Họ sống theo tùy ý mình thôi à. 우리 시대도 이런 모습들이 있을 겁니다. Thời đại của chúng ta cũng sẽ có hình ảnh như thế này à. 롯의 모습도 마찬가지잖아요. Hình ảnh của Lót cũng vậy đúng không à. 롯도 자기 원하는 데 가서 살았잖아요. Nó cũng đã sống theo ý mình đúng không à. 롯이 소알 들을 바라보니 Khi mà Lót nhìn vào thành Xoa 너무 아름다운 거예요. thấy nó rất là đẹp à. 자기 마음에 탁 들었다는 거죠. Ông thấy vừa lòng mình à, hợp ý mình à. 근데 하나님은 거기 소돔 땅을 심판하기로 Nhưng mà 작정하셨는데 Đức Chúa Trời đã định sẵn là sẽ phán xét thành Sodom đó à. 하나님의 뜻은 알지도 못하고 Lót chẳng biết đến ý muốn của Đức Chúa Trời là gì, 자기 그냥 자기 뜻대로 살았어요. mà cứ sống theo ý mình thôi à. 롯도 구원받은 사람입니다. Lót cũng là người đã nhận được sự cứu rỗi à. 베드로 후서에 보면은 Ở trong sách Phê-rơ 2 à, 롯이 의롭다라고 나오잖아요. con nói Lót là người công chính đúng không à. 구원받은 사람이에요. Tức là ông là người đã nhận được sự cứu rỗi à. 구원받은 사람도 Kể cả người đã nhận được sự cứu rỗi à, 하나님을 떠나서 살 수 있어요. cũng có thể sống và rời xa Đức Chúa Trời à. 에베소서 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Epheso à. 에베소서 Epheso 에베소서 4장입니다. Epheso đoạn 4 à. 에베소서 4장 17절 Câu 17 à. 그러므로 내가 이것을 말하며 주 안에서 증거하노니 이제부터는 이방인이 그 마음에 허망한 것으로 행함같이 너희는 행하지 말라. Vậy trong Chúa tôi nói và khuyên nài anh em đừng tiếp tục sống như người ngoại nữa, vì họ sống theo ý tưởng hư không của mình. 예, 너희는 행하지 말라. Ở đây có nói rằng là
Anh em đừng có tiếp tục sống như vậy nữa. 이방인 같이 살지 말라는 Có 거잖아요. nghĩa là đừng sống như những người ngoại bang nữa à? 그 이런 말을 왜 해요? Tại vì sao Chúa lại nói như thế này ạ? 이방인처럼 살 수 있으니까 Có nghĩa là sao ạ? Bởi vì là mình có thể sống như những người ngoại bang à? 그렇게 말하는 거예요. Nên là mới nói như thế này ạ? 구원받은 사람도 Kể cả người đã nhận được sự cứu rỗi à? 이방인들처럼 살 수 Cũng 있어요. có thể sống như người ngoại bang à? 예, 세상 사람처럼 살 수 있어요. Có thể sống như những người thế gian à? 예, 세상 사람처럼 죄의 낙을 누리며 살 수 있고 Có thể sống và tận hưởng những cái thú vui của thế gian à? 세상 사람처럼 세상에 소망을 두고 살 수 Có 있고 thể sống và đặt niềm hy vọng của mình vào trong thế gian này à? 하나님의 방법이 아니고 세상 방법으로 살아갈 수 있다는 Và 거예요. có thể sống bằng phương thức của thế gian chứ không phải bằng phương thức của Đức Chúa Trời à? 예, 그렇게 하지 말라는 겁니다. Ở đây là Chúa đang nói là đừng có làm như vậy, đừng có sống như vậy à? 노아 시대에 하나님의 아들들이 그렇게 살았어요. Các con trai của Đức Chúa Trời đã sống như vậy trong thời của Noe à? 이방인처럼 살았어요. Đã sống như người ngoại bang à? 롯과 그 가족들이 그렇게 나- 살았습니다. Cả Lót và gia đình của Lót cũng đã sống như vậy à? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 우리도 얼마든지 그렇게 살 수 있죠. Chúng ta cũng có thể sống như vậy bất cứ lúc nào à? 그런데 그렇게 살지 말라는 Nhưng 거예요. mà ở đây ạ, nói là chúng ta đừng có sống như vậy à? 예. 창세기 6장 다시 돌아가 Chúng ta cùng 보시죠. mở lại sang thế ký đoạn 6 à? 창세기 6장 Sang thế ký đoạn 6. 창세기 6장 22절입니다. Đoạn 6 câu 22 ạ. 노아가 그와 같이 하되 하나님이 자기에게 명하신 대로 다 준행하였더라. Noe làm mọi điều đúng như lời Đức Chúa Trời đã truyền phán. 노아는요 Noe ạ, 하나님의 말씀을 다 순종했습니다. đã vâng phục mọi lời của Đức Chúa Trời à? 모두가 불순종하는 그 시대에 Ở trong một thời đại mà tất cả mọi người đều không vâng phục ạ. 노아 혼자 Một mình Noe à, 순종의 삶을 살았습니다. đã sống một đời sống vâng phục à? 예, 물론 가족들이 있었죠. Đương nhiên là còn có cả gia đình của ông à? 7장 16절도 보시죠. Chúng ta nhìn đoạn 7 câu 16 à? 들어간 것들은 모든 것의 암수라. 하나님이 그에게 명하신 대로 들어가매 여호와께서 그를 닫아 넣으시니라. Một đực một cái, một trống một mái tiến vào tàu, đúng như lời Đức Chúa Trời đã truyền phán với Noe, rồi Đức Giê-hô-va đóng cửa tàu lại. 네. 가족들이 먼저 방주에 들어갔고요. Gia đình của Noe đã lên tàu trước à? 또 모든 짐승의 암수 한 쌍씩이 방주에 들어갔습니다. Rồi tất cả các loài động vật mỗi loài một cặp đã đi lên tàu à? 마지막에 노아가 남았습니다. Và rồi cuối cùng là còn lại Noe à? 노아는 스스로 들어간 게 아니에요. Không phải là tự Noe đi vào à? 여호와께서 그를 닫아 넣으시니라. Không phải là Noe đóng cửa tàu mà Đức Giê-hô-va đã đóng cửa tàu lại à? 여호와께서 노아를 방주에 들어가게 했다고요? Tức là Đức Chúa Trời đã để cho Noe lên tàu à? 왜 노아가 안 들어가니까? Tại vì sao ạ? Tại vì Noe không chịu lên à? 노아는 기다렸어요. Noe đã chờ đợi à? 한 명이라도 방주에 타기를 기대했던 겁니다. Tức là Noe đã trông đợi dù chỉ có thể là thêm một người đi vào tàu à? 그래도 Giống vậy à? 내가 그렇게 전도한 사람들 중에 Trong số những người mình đã truyền giảng, 한 명이라도 오지 않을까? chẳng phải là ít nhất cũng sẽ có một người đến hay sao? 그런 생각을 했던 것 같아요. Có vẻ như Noe đã nghĩ vậy à? 근데 안 왔죠. Nhưng mà không một ai đến đúng không ạ? 결국에는 하나님이 방주에 넣어버렸어요. Cuối cùng là Đức Chúa Trời đã đẩy Noe vào tàu đúng không ạ? 이 노아의 마음이 어떻습니까? Vậy thì tấm lòng của Noe lúc đó như thế nào đây ạ? 정말 간절한 마음을 갖고 살았잖아요. Noe có lẽ đã sống một cái với tấm lòng rất là khao khát à? 그리고 노아가 얼마나 많은 실망을 했겠어요. Và có lẽ là Noe đã thất vọng biết bao nhiêu à? 우리가 전도하면은 참 어렵죠. Khi mà chúng ta truyền giảng thì chúng ta thấy khó đúng không ạ? 네, 전도하다 보면은 이 받는 것이 거절과 멸시와 천대와 Khi mà chúng ta truyền giảng ạ, cái mà chúng ta nhận lại ở đây đó chính là sự từ chối, sự miệt thị và sự khinh thường đúng không ạ? 전도하면 사람들이 싫어해요. Khi mà mình truyền giảng thì người ta không thích à? 네. 그렇지만 우리는 전도합니다. Nhưng mà dẫu vậy chúng ta vẫn truyền giảng đúng không ạ? 너무 귀하니까. Tại vì nó quá quý giá ạ. 노아의 마음을 생각해 보면 Và nếu như mà 노아가 chúng ta nghĩ đến tấm lòng của Noe ạ, 참 외로웠을 것 thì 같아요. có lẽ rằng là Noe đã rất là cô đơn à? 노아가 얼마나 많은 실망을 했겠습니까? Noe có lẽ đã thất vọng biết bao nhiêu à?
또 얼마나 많은 욕을 먹었겠어요. Và có lẽ là Noe đã bị chửi biết nhiều biết bao à? 전도를 많이 하면 할수록 Càng truyền giảng nhiều à? 더 많은 욕을 먹었겠죠. Càng bị chửi nhiều đúng không ạ? 이 당시 모든 전 세계 사람을 노아가 전도했을 겁니다. Có lẽ rằng cái thời điểm này Noe đã truyền giảng cho tất cả mọi người ở trên thế giới à? 예, 그 사람들이 한 마디씩만 해도 Và chỉ cần mỗi người một câu thôi ạ. 노아가 얼마나 많은 상처를 받았을까요? Noe đã bị tổn thương biết bao rồi à? 그럼에도 불구하고 Nhưng mà dẫu vậy à? 노아는 계속 의를 전파했습니다. Noe đã liên tục truyền giao sự công chính à? 진리라는 거는 Chân lý à? 고독한 거예요. Là cô độc à? 그건 어쩔 수가 Cái 없습니다. đó là cái mình không thể né được à? 멸망으로 인도하는 문은 Cánh cửa dẫn đến sự hủy diệt à? 크고 Thì rộng à? 그 길이 넓어서 찾는 자가 많다고 했어요. Và con đường thoải mái, khoảng khoát nên là người tìm vào thì nhiều à? 이 세상에 편한 길도 많아요. Ở trên đời này cũng có rất nhiều con đường thoải mái à? 그냥 내 마음대로 사는 건 편한 겁니다. Cái việc mà mình sống theo tùy ý mình nó là sự thoải mái à? 절제하고 사는 건 어려운 거죠. Còn cái việc sống trong sự tiết chế nó là điều khó đúng không ạ? 다른 사람의 영혼 때문에 내가 희생하는 거는 어려운 거잖아요. Cái việc mà mình hy sinh vì linh hồn của người khác cái đó là điều khó đúng không ạ? 다른 사람 신경 안 쓰고 사는 거는 Cái việc mà 편한 sống 길입니다. cái sống mà không bận tâm đến người khác là con đường thoải mái à? 그건 많은 사람들이 가는 길이에요. Cái đó là con đường mà nhiều người đi à? 그렇지 않습니까? Chẳng phải là như vậy hay sao ạ? 예, 세상에 어떤 사람이 Thế trên thế gian này à? 다른 사람들 눈치 보며 삽니까? Có những người ta sống mà để ý đến ánh nhìn người khác không ạ? 세상에 어떤 사람이 자기를 위한 절제 외에 다른 사람을 위한 절제를 하며 살아갑니까? Trên thế gian này có ai là họ lại sống vì sự tiết chế là vì người khác hay là tiết chế vì mình à? 없잖아요. Không có đúng không ạ? 그런데 그리스도인들은 Nhưng mà cơ đốc nhân chúng ta 그렇지 않습니다. không có như vậy à? 생명으로 인도하는 문은 Cánh cửa mà dẫn đến sự sống 그 à? 길이 좁고 협착하여 찾는 이가 적다고 그랬죠. Con đường đó thì hẹp và khó đi ạ. Nên là người tìm vào thì ít đúng không ạ? 그것은 그리스도인들이 걷는 길이에요. Đó là con đường mà cơ đốc nhân chúng ta bước đi ạ. 우리는 이 많은 사람들이 가는 그 길로 가는 사람들이 아닙니다. Chúng ta không phải là những người đi trên con đường mà có nhiều người đi ạ. 예, 우리는 노아처럼 노아가 갔던 그 길을 걸어야 돼요. Chúng ta phải đi trên con đường giống như Noe đã bước đi ạ. 예, 그 길은 순탄한 길이 아니죠. Con đường đó không phải là con đường thuận lợi đúng không ạ? 자기를 위한 삶도 아니었고요. Đó cũng không phải là một đời sống vì mình à. 예? 또 얼마나 마음이 아프겠습니까? 맞아. 가족들이 같이 욕 먹어요, 같이. Và trong tấm lòng sẽ cảm thấy đau đớn biết bao trong khi là gia đình có khi là còn bị chửi cùng à. 노아 혼자 한 게 아니잖아요. Bởi vì là không phải mỗi mình Noe làm à. 방주를 가족들 같이 지었어요. Gia đình của Noe cũng đã cùng đóng tàu à. 같이 전도했겠죠, 같이. Nên là có lẽ đã cùng nhau truyền giảng đúng không ạ? 같이 외로웠겠죠. Cùng nhau chịu cô đơn à? 같이 욕 먹었겠죠. Cùng nhau chắc là bị chửi luôn à? 그 방주가 완성돼서 심판 때까지 Cho từ lúc mà tàu đóng cho đến lúc mà hoàn tất con tàu 계속 그렇게 한 거예요. và bị phán xét ạ, liên tục là bị như vậy à? 참 이 복음이라는 것이 Tin lành ạ, 너무 귀하고 là cái rất quý giá à? 무료입니다, 무료. Mà nó là miễn phí à? 누구나 받을 수 있습니다. Là cái mà bất cứ ai cũng có thể nhận được à? 그런데 이렇게 멸시를 받습니다. Tuy nhiên ạ, nhưng mà mình lại nhận cái sự mà khinh thường đến như thế à? 관심이 없어요, 사람들. Người ta không quan tâm à? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 보통 그리스도인들은 전도하고 다른 사람 위해서 무엇인가 합니다. Bình thường thì cơ đốc nhân làm gì đó vì người khác để truyền giảng à? 근데 그거를 알아주는 사람은 별로 없어요. Nhưng mà không có mấy ai nhận biết được cái điều đó à? 그거 참 이상하죠. Đó là điều rất kỳ đúng không ạ? 보통은 Bình thường ấy ạ. 우리가 선을 베풀고 Khi mà chúng ta làm việc thiện à 나눠주는 삶을 살면 và sống một đời sống san sẻ à 예, 칭찬받고 존경받는 것이 마땅한 거예요. thì đáng ra là chúng ta phải nhận được sự tôn trọng và ca ngợi à. 그런데 이 복음이라는 것은 Tuy nhiên cái được gọi là tin lành à, 전하면 전할수록 chúng ta càng truyền giao à 그러지 않아요. thì lại càng không được như vậy à. 근데 그것은 예수님도 마찬가지잖아요. Nhưng mà đến cả Đức Chúa Giêsu cũng bị vậy à. 예수님이 10명의 문둥병자를 고쳐주셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã chữa khỏi cho 10 người bị phong hủi à. 10명의 문둥병자가 문둥병이 나았어요. 10 người bị phong hủi này đã được khỏi à. 그런데
감사하다고 말한 사람이 한 사람밖에 없어요. Tuy nhiên ạ, chỉ có duy nhất một người là quay trở lại nói cảm ơn Đức Chúa Giêsu thôi ạ. 그 사람은 더욱이 유대인도 아니고 사마리아인이야. Mà người đó lại còn không phải là người Do Thái mà là người Samari ạ. 사마리아인 그 사람이 자신의 문둥병이 고쳐진 것을 발견하고 Sau khi mà người Samari này phát hiện cái bệnh phong hủi của mình đã được chữa khỏi ạ, 예수님께 와서 người này đã quay về với Đức Chúa Giêsu 예수님께 경배했습니다. và cúi lạy Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님 뭐라고 하셨어요? Đức Chúa Giêsu đã hỏi gì ạ? 10사람이 고침을 받지 아니하였느냐? Không phải 10 người đều được sạch cả sao? 어찌하여 이 한 사람만 이렇게 왔느냐? Sao mà chỉ có một người quay trở lại như thế này? 우리 시대가 그런 거예요. Thời đại của chúng ta bây giờ là như vậy à? 복음 전하는 사람들의 그런 삶이 그런 겁니다. Đời sống của những người truyền giao tin lành là như vậy à? 노아의 삶도 그랬습니다. Đời sống của Noe cũng vậy à? 이사야 53장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Ê-sai đoạn 53. 이사야 Ê-sai 53장 đoạn 53. 삼절입니다 Câu 3. 그는 멸시를 받아서 사람에게 실어버린 바 되었으며 간고를 많이 겪었으며 질고를 아는 자라 마치 사람들에게 얼굴을 가리우고 보지 않음을 받는 자 같아서 멸시를 당하였고 우리도 그를 귀히 여기지 아니하였도다. Người đã bị người ta khinh rẻ và chối bỏ, từng trải sự đau khổ, biết sự đau ốm, bị khinh như kẻ mà người ta che mặt thẳng mà thèm xem. Chúng ta cũng chẳng coi người ra gì. 네, 간고라는 것은 고난을 말하는 거예요. Ở đây ạ, cái sự đau khổ ở đây là chỉ về khổ nạn ạ. 네, 인생의 고난 있잖아요. Ở trong cuộc đời thì có những cái khổ nạn đúng không ạ? 그 인생으로서 받는 많은 고난들이 있습니다. Có rất là nhiều những cái khổ nạn mà chúng ta nhận ở trong cuộc đời ạ. 예수님은 간고를 많이 겪었습니다. Đức Chúa Giêsu đã chịu rất là nhiều những cái đau khổ ạ. 질고를 아는 자라. Và là người đã phải chịu biết sự đau đớn, đau ốm à? 질고라는 것은 Đau ốm ở đây à? 네, 이 병을 말하는 것인데 Là nói về bệnh à? 병뿐만 아니라 육신의 모든 고통을 말하는 Không 거예요. phải chỉ bệnh không mà nói về tất cả mọi sự đau đớn của thể xác 그래서 à? 예수님이 당한 그 고난과 고통, những cái 인생으로서의 그 육체적으로 많은 고통과 고난을 받으셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã phải chịu rất là nhiều những cái sự khổ nạn, đau đớn, đau ốm của thể xác à? 근데 이 3절에 보면은 Nhưng ở câu 3, 예수님을 보고 싶지 않잖아요, 사람들이. người ta không muốn nhìn Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 보고 싶지 않은 거예요. Người ta không muốn nhìn thấy Đức Chúa Giêsu à? 그만큼 예수님을 싫어했다는 거예요. Có nghĩa là họ ghét đến mức vậy à? 우리도 그를 귀히 여기지 아니하였도다. Chúng ta cũng chẳng coi người ra gì. 예수님의 이름은 가장 귀한 이름인데 Cái danh của Đức Chúa Giêsu là cái danh quý giá nhất 예수님은 à? 우리를 살려주신 너무나 고마우신 분인데 Đức Chúa Giêsu là đấng vô cùng cảm tạ vì là Ngài là đấng đã cứu vớt chúng ta. 이 세상에서 귀하게 여김을 받지 못하셨어요. Nhưng Ngài đã không được thế gian này xem là quý trọng à? 노아의 이름도 그렇습니다. 노아의 이름도 귀하게 여김 받지 못했습니다. Danh của Noe cũng đã không được xem là quý trọng à? 네, 그렇잖아요. Đúng à? 우리 그리스도인도 마찬가지. Cơ đốc nhân chúng ta cũng vậy à? 사도 바울도 마찬가지입니다. Sứ đồ Phaolô cũng vậy à? 고린도전서 Chúng ta cùng mở Cô-rin-tô nhất à? 고린도전서 Cô-rin-tô nhất 4장입니다. đoạn 4 à? 고린도전서 4장 Cô-rin-tô 4 à, Cô-rin-tô nhất đoạn 4 à? 13절 Câu 13. 예, 12절부터 보시죠. Từ câu 12 đi ạ. 또 수고하여 친히 손으로 일을 하며 후욕을 당한즉 축복하고 핍박을 당한즉 참고 비방을 당한즉 권면하니 우리가 지금까지 세상의 더러운 것과 만물의 찢기같이 되었도다. Chúng tôi làm việc khó nhọc bằng chính đôi tay mình. Khi bị nguyền rủa, chúng tôi chúc phước. Khi bị bắt bớ, chúng tôi chịu đựng. Khi bị nói xấu, chúng tôi đáp lại cách ôn tồn. Cho đến bây giờ, chúng tôi trở nên như rác rưởi của thế gian, cặn bã của loài người. 예. 예수님하고 비슷하죠? Giống như Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? Tương tự à? 선을 베푸는데 Trong khi mà mình làm việc thiện ạ, việc lành à, 돌아오는 것은 tái quay trở lại với chúng ta ạ. 나쁜 것만 돌아오죠? Nó chỉ là những cái xấu đúng không ạ?
이게 그리스도인의 삶이잖아요, Cái 사실은. này thực tế nó là đời sống của cơ đốc nhân à. 만물의 찢기같이 되었다. Mình đã trở nên như rác rưởi của thế gian à. 아무도 귀하게 여기지 않았다는 Có 거예요. nghĩa là không ai xem là quý à. 예. 음식물 우리 음식하고 남은 찌꺼기 나오잖아요. Khi mà chúng ta ăn đồ ăn xong rồi thì nó sẽ còn lại là rác đúng không ạ? 그거 안 귀하잖아요. Những cái rác đó thì chúng ta không có thấy nó quý đúng không ạ? 그냥 버리죠. Mình sẽ vứt thẳng tay à. 디모데 후서도 보시죠. Chúng ta mở Timôthê 2 à. 디모데 후서 Timôthê 2. 디모데 후서 4장 Timôthê 2 đoạn 4 à. 16절입니다. Câu 16 à. 내가 처음 변명할 때에 나와 함께한 자가 하나도 없고 다 나를 버렸으나 저에게 허물을 돌리지 않기를 원하노라. Khi ta biện hộ cho mình lần thứ nhất, không có ai ủng hộ ta cả, tất cả đều bỏ rơi ta, xin Chúa đừng chấp trách họ. 예. 사도 바울도 Kể cả sứ đồ Phaolô à, 혼자 있을 때가 많았어요. cũng có nhiều lúc ông phải ở một mình à. 예. 동역자들은요. Những cái người đồng hành à, 다 전 세계에 흩어집니다. đều phân tán khắp nơi trên thế giới à. 예. 해야 될 일들이 많으니까요. Tại 다 vì- 흩어져서 Tại vì có rất là nhiều việc phải làm nên là họ phân tán nhau khắp các nơi trên thế giới để làm việc à. 귀한 일을 맡아서 하는 거예요. Họ đều đảm nhận những công việc quý giá và làm à. 그러니까 남은 사람이 없어요. Nên là những người còn lại ở đây không có nhiều à. 사도 바울도 혼자. Sứ đồ Phaolô cũng là một mình à. 예수님도 혼자 되실 때가 많았잖아요. Cũng có nhiều lúc Đức Chúa Giêsu ở một mình làm một mình đúng không ạ? 겟세마네 동산에서 예수님이 땀방울이 피가 되도록 기도를 하시는데 Đức Chúa Giêsu đã cầu nguyện đổ mồ hôi như những giọt máu ở tại vườn Gethsemane đúng không ạ? 십자가를 앞두고 간절하게 기도하셨잖아요. Ngài đã cầu nguyện một cách khẩn nài, khẩn thiết trước khi mà chịu đóng đinh trên thập tự giá đúng không 그런데 ạ? 그 겟세마네 동산에 몇몇의 제자들을 데려갔죠? Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đã đem theo một vài môn đồ đi đến vườn Gethsemane đúng không ạ? 그러니까 제자들이 너무 피곤하니까 Nhưng mà lúc đó các môn đồ quá mệt ạ. 자고 있잖아요. Nên là họ ngủ đúng không ạ? 그 예수님은 얼마나 외로우셨을까요? Liệu rằng Đức Chúa Giêsu cô đơn biết bao đây ạ? 예수님의 그 마음을 이해할 수가 없는 거예요, 제자들도. Các môn đồ, kể cả các môn đồ cũng không thể nào mà hiểu nổi tấm lòng của Đức Chúa Giêsu ạ. 예? 얼마나 간절하면 땀방울이 핏방울이 되는 그 순간인데도 Kể cả trong cái khoảnh khắc mà Ngài khao khát đến mức những giọt mồ hôi đã trở thành những giọt máu à. 예수님을 가장 가까이 했던 그 제자들도 Kể cả những môn đồ ở gần với Đức Chúa Giêsu nhất à, 예수님의 마음을 모른다니까요. cũng không biết được, không hiểu được cho tấm lòng của Đức Chúa Giêsu à. 그리고 예수님이 십자가 달리실 때 Và khi mà Đức Chúa Giêsu bị treo trên thập tự giá à, 주변에 남은 사람이 어디 있었어요? những người xung quanh đi đâu hết rồi à? 십자가를 언도받기 위해서 재판정에 갈 때 Khi mà Đức Chúa Giêsu đi từ nơi phán xử lên cái đồi mà sẽ thi hành án à, 예수님을 3년 반이나 쫓아갔던 그 제자들은요 다 흩어지고 없어졌어요. những môn đồ đi theo Đức Chúa Giêsu suốt 3 năm rưỡi đó đều đã bị phân tán và chạy đi à. 그리고 십자가 달리고서 이제 요한이 그 십자가 형벌장에 왔죠. Rồi sau khi Đức Chúa Giêsu bị treo trên thập tự giá thì Giăng mới đến nơi thi hành án đó à. 예수님 주변에 없었어요, 아무도. Không có một ai ở xung quanh Đức Chúa Giêsu 자, cả. 그런데 17절에 Tuy 보시면은 nhiên là câu 17 ạ. 주께서 내 곁에 서서 나를 강건케 하심은 Nhưng Chúa đã đứng bên ta và ban năng lực cho ta. 예. 자, 이게 이제 답입니다. 답. Đây là đáp án à? 16절에 다 나를 버렸으나 Câu 16 ông nói là tất cả đều bỏ rơi ta. 그런데 주님이 계시는 거예요. Nhưng mà còn có Chúa à? 노아 옆에 주님이 계셨습니다. Ở bên cạnh Noe đã có Chúa à? 노아는 주님과 항상 교제를 했던 겁니다. Noe đã liên tục cầu nguyện và thông công với Đức Chúa Trời à? 예수님이 나와 함께 계시면 되는 거예요. Chỉ cần có Đức Chúa Giêsu ở với mình là được rồi à? 예. 내 마음에 주님이 없으니까 문제가 되는 겁니다. Vì là tấm lòng mình không có Chúa đang ở cùng nên mới có vấn đề thôi à?
주님이 함께 있어야 돼요. Chúa phải ở cùng với mình à? 주님과 계속 교제를 해야 됩니다. Mình phải liên tục thông công với Chúa à? 주님께 답을 얻고 Mình phải nhận cái câu trả lời từ Chúa à? 주님의 사랑을 계속 느껴야 되는 Và 거예요. mình phải liên tục cảm nhận tình yêu thương của Chúa à? 내가 주님의 말씀을 순종하고 Mình vâng phục lời của Chúa. 또 주님의 격려를 받고 Mình nhận được cái sự động viên từ Chúa. 주님의 은혜를 기억하고 그것을 보답하고 Mình ghi nhớ ân điển của Chúa và báo đáp cái đó à? 그게 주님과 함께 동행하는 Cái 거예요. đó chính là việc chúng ta đồng hành với Chúa à? 우리 주변에 아무도 없어도 Cho dù xung quanh chúng ta không có một ai đi nữa à? 괜찮아요. Vẫn không sao đâu ạ. 노아가 그렇게 살았잖아요. Noe cũng đã sống như vậy rồi à? 노아는 특별한 사람 아닐 Không 겁니다. phải là Noe là một người đặc biệt nên ông có thể sống như vậy đâu à? 하나님의 말씀을 순종한 사람이에요. Mà ông là người vâng phục lời của Đức Chúa Trời thôi ạ. 네, 우리는 셋의 후손들이 될 것인지 chúng ta 아니면 노아의 모습을 따라갈 것인지 우리가 선택해야 됩니다. chúng ta phải đưa ra lựa chọn là mình sẽ sống một cái đời sống mang theo hình ảnh giống như Noe hay là chúng ta sẽ sống với hình ảnh giống như con cháu của Sét à? 베드로후서 3장에 보면은 Ở trong sách Phê-rơ 2 đoạn 3 이 모든 것이 이렇게 풀어지리니 너희가 어떠한 사람이 되어야 마땅하뇨라고 질문하고 계셔요. ở trong đó có đặt ra một cái câu hỏi, đó là vì mọi sự sẽ bị hủy diệt bằng cách này, anh chị em phải trở nên người như thế nào ạ? 네? 정말 성경에 기록된 대로 그대로 세상이 흘러가고 있습니다. Thế gian đang diễn ra theo dòng chảy ở trong sách Kinh Thánh ghi chép à? 그럼 우리가 어떠한 사람이 되어야 마땅할까요? Vậy thì chúng ta phải trở nên người như thế nào cho xứng đáng à? 만물의 마지막이 가까웠으니 그러므로 너희는 정신을 차리고 Sự cuối cùng của muôn vật đã gần, vậy anh em hãy tỉnh táo tiết độ cầu nguyện đúng không ạ? 근신하여 기도하라. Tiết độ tỉnh thức cầu nguyện à? 네, 무엇보다도 열심으로 서로 사랑할지니 Phải hết lòng yêu thương nhau hơn hết. 사랑은 허다한 죄를 덮느니라. Tình yêu thương khỏa lấp mọi sự. 서로 대접하기를 원망 없이 하고 Hãy tiếp đãi nhau không lòng bất mãn. 각각 은사를 받은 대로 하나님의 각양 은혜를 맡은 선한 청지기 같이 봉사하라. Và hãy phục vụ như một người quản gia công chính, sử dụng ân tứ được ban cho mỗi người. 이게 만물의 마지막이 가까웠을 때 Khi mà sự cuối cùng của muôn vật đã đến gần ạ, 그리스도인이 해야 되는 일들을 기록한 거잖아요. thì trong này có ghi chép là những việc mà cơ đốc nhân phải làm là gì ạ? 네. 첫 번째가 정신을 차리고요. Cái điều đầu tiên đó chính là chúng ta phải tỉnh thức ạ, tỉnh táo à. 로마서 Roma, 13장을 보겠습니다. chúng ta cùng mở đoạn Roma đoạn 13. 로마서 13장 Roma đoạn 13. 또한 너희가 이 시기를 알거니와 자다 깰 때가 벌써 되었으니 이는 이제 우리의 구원이 처음 믿을 때보다 가까웠음이니라. Biết chưa đi. 11절. Câu 11 ạ. Hãy như vậy, vì anh em biết mình đang sống trong thời kỳ nào, đã đến giờ anh em phải thức dậy, vì hiện nay sự cứu rỗi đã gần với chúng ta hơn lúc chúng ta mới tin. 자다가 깰 때가 벌써 되었다. Ở đây con nói rằng là đến giờ anh em phải thức dậy. 예. 우리 주님이 오시면 Khi mà Chúa chúng ta đến 우리가 다 잠에서 깨겠죠? thì tất cả chúng ta lúc đó sẽ đều thức dậy từ giấc ngủ đúng không ạ? 주님이 오시는 것이 가까울수록 Càng đến cái thời điểm mà Chúa đến càng gần, 우리가 정신을 차려야 됩니다. chúng ta càng phải tỉnh táo 정신은 언제 차려져요? Chúng ta sẽ tỉnh táo khi nào 누가 정신 차려야 돼요? Ai là người sẽ tỉnh táo 자고 있을 때 Khi mà mình đang ngủ, 예, 졸고 있는 사람, người mà đang buồn ngủ 졸고 있는 사람 좀 깨워주세요. Người mà đang buồn ngủ, mọi người ở bên cạnh nhớ khua dậy nha. 정신을 차릴 수 있게. Để cho người đó phải tỉnh táo 물도 한 모금 먹여주시고 Cho một ly nước uống một ngụm 등도 좀 때려주시고 đánh một cái bụp vào lưng nữa 그 정신 차리잖아요. Làm như vậy sẽ tỉnh táo lại đúng không ạ? 그리고 술에 취했을 때 Hay là khi mà xài rượu 정신 차리라고 그러죠? người ta sẽ bắt là phải để làm cho tỉnh táo lại đúng không ạ? 또 잘못된 선택, Hay khi mà mình đưa ra một cái sự lựa chọn sai lầm, 잘못된 길을 가고 있을 때 hay là khi 정신 mà 차리라고 그러잖아요. đi một cái con đường sai trái, người ta sẽ phải làm cho người đó tỉnh thức lại đúng không ạ? 자, tỉnh táo 우리의 삶이 어떤지를 돌아봐야 돼요. 우리의 삶이 어떻습니까? Chúng ta phải nhìn nhận lại đời sống của mình là một đời sống như thế nào ạ? 참되고 정신 차린 길을 가고 있습니까? Chúng ta có đang thực sự đi trên một con đường chân thật và mình đang tỉnh táo để đi trên con đường đó hay không? 자다가 깰 때가 됐습니다. Sẽ đến lúc mà mình sẽ tỉnh khỏi giấc ngủ 예. 이 마지막 때입니다. 마지막. Đó là thời kỳ cuối cùng
이 모든 일을 보거든 Khi thấy tất cả những điều này, 인자가 khi các ngươi thấy tất cả những điều này thì biết rằng 가까이 곧 문 앞에 이른 줄 알라. con người đã đến gần, đang ở ngay trước cửa. 깨어야 되는 때예요. Phải tỉnh thức à? 자면 안 됩니다. Không được ngủ à? 이 마지막 때는요. Trong thời kỳ cuối cùng à? 일단 자기 구원을 철저하게 점검해야 돼요. Trước tiên ạ, bản thân phải kiểm tra, xác chứng lại sự cứu rỗi của mình một cách triệt để ạ. 예. 여러분 휴거라는 영화 보셨습니까? Mọi người đã xem cái bộ phim Cất Lên chưa ạ? 이 전도 집회 때 좀 보잖아요. Trong hội thảo kinh thánh thì thỉnh thoảng chúng ta cũng xem đó ạ. 휴거라는 영화를 보면은 Khi mà chúng ta xem cái bộ phim Cất Lên ạ, 많은 사람들이 그냥 남아 있어요. chúng ta thấy được rằng là có rất nhiều người bị bỏ lại à. 한 가족이 나옵니다. Có một cái gia đình xuất hiện ở trong này. 딸을 전도하려고 어머니가 많은 기도를 했어요. Người mẹ này đã cầu nguyện rất nhiều để truyền giảng cho con gái à. 그래서 이제 성경책에 그 이름도 가장 위에 있어요. 적어놓고 계속 기도하는 거예요. Nên là trong cái bảng tên mà người mẹ cầu nguyện kẹp ở trong sách kinh thánh ạ, thì tên của con gái được ghi đầu tiên ạ. 근데 딸은 어머니 전도하는 게 너무 싫었어요. Nhưng mà con gái thì rất ghét việc mẹ truyền giảng à. 그래서 그러던 어느 날에 Rồi một ngày à, 예수님이 다시 오셨죠. Đức Chúa Giêsu quay trở lại, đúng à? 구원받지 못한 딸은요 너무너무 당황했습니다. Lúc đó người con gái chưa nhận được sự cứu rỗi đã rất bàng hoàng à. 왜냐면 다 들었거든요. Bởi vì sao? Nội dung này đã được nghe rồi à? 휴거가 있을 거라는 거, Biết được rằng là sẽ có sự cất lên 7년 à? 환란이 있을 Sẽ bắt 거라는 거, đầu 7 năm hoạn nạn à? 또 마지막 전쟁이 있을 Sẽ có 거라는 거 cuộc chiến tranh cuối cùng. 다 들었거든요. Đã nghe hết à? 집에 가보니까 엄마 없어요. Và khi mà về nhà thì không thấy mẹ nữa à? 그 빨리 교회를 가봤어요. Nên là chạy vội đến hội thánh à? 교회 가보니까 Đến 아니 hội thánh à? 목사님이 계시네. Ô, ở đây còn mục sư này. 그 순간 좀 안심했어요. Nên trong khoảnh khắc người này đã an 아 tâm à? 목사님 계시니까. Ô, may quá bây giờ còn mục sư. 근데 목사님이 말하는 거예요. Nhưng mục sư này nói à? 주님이 오셨다고. Chúa đã đến à? 아니 그러면 목사님은 왜 안 가셨어요? Thế thì tại sao mục sư lại không có được cất lên à? 구원을 못 받은 거예요. Mục sư cũng chưa nhận được sự cứu rỗi à? 이 영상 하나 Chúng 보겠습니다. ta sẽ cùng xem video này lại à? 못 보신 분들이 있으니까. Cũng có những vị chưa được xem à? 잠시만요. 엄마가 전도하는 겁니다. Người mẹ này truyền giảng cho con gái à? Chloe, honey, I don't mean to push. I know it must feel that way. I just want you to understand. This is important to me, and so are you. I just want you to be ready. Ready for what? Yeah. Never mind. Chloe! She'll be okay. Huh? Mom. She still wears that necklace, you know. But why later? She never takes it off. I love you. It's too bad. Please sit down. My daughter? Have you seen her? I don't know what she is. Sit down.
뒷부분은 좀 잘렸네요. Cái phần phía sau đã bị cắt à? 네, 뒷부분은 이제 이 주인공이 교회를 갑니다. 교회. Phần phía sau đó là nhân vật chính này chạy đến hội thánh à? 근데 목사님이 계시는 거예요. Nhưng mà thấy mục sư vẫn còn ở đấy à? 네, 구원받지 못한 목사였어요. À, một mục sư chưa nhận được sự cứu rỗi à? 그래서 교회를 다니는 것으로 내가 만족하면 안 되는 거예요. Nên là mình không được thỏa mãn chỉ bởi việc là mình đang đến hội thánh à? 네, 구원을 받아야 되는 겁니다. Quan trọng là mình phải nhận được sự cứu rỗi à? 그리고 또 우리가 생각해야 될 게 Và 무엇입니까? có một điều nữa mà chúng ta cần phải nghĩ đến ở đây là gì ạ? 우리 가족들의 전도잖아요. Đó là việc truyền giảng cho gia đình của chính mình à? 롯은 Lót à? 가족들을 못 건졌어요. Không cứu được gia đình của mình à? 롯은 이 세상 것에 정신이 팔려서 Lót đã hoàn toàn bán tinh thần mình cho thế gian này à? 가족들을 건지지 못했습니다. Nên đã không có cứu được gia đình của mình à? 노아는 가족들을 건졌잖아요. Noe đã cứu được gia đình mình đúng à? 그 일을 해야 됩니다. Mình phải làm việc đó à? 자, 디도서를 보실까요? Chúng ta mở 디도서. sách Tít à? 디도서 Tít à? 예, 2장입니다. Đoạn 2 à? 디도서 2장 Tít đoạn 2 à? 12절 Câu 12 à? 우리를 양육하시되 경건치 않은 것과 이 세상 정욕을 다 버리고 근신함과 의로움과 경건함으로 이 세상을 살고 Ân điển đó dạy chúng ta từ bỏ sự không tin kính và dục vọng trần gian để sống một cách tiết độ, công chính và tin kính trong đời này. 마지막 때 우리가 해야 될 것은 Điều mà chúng ta phải làm trong thời kỳ cuối cùng 경건치 않은 것과 đó là từ bỏ những sự không tin kính 이 세상 정욕을 다 버리고 và những dục vọng trần gian. 여러분 기회가 이제 많지 않습니다. Thưa mọi người, cơ hội thì không có nhiều à? 주님을 위해서 살 수 있는 기회가 많은 것이 아닙니다. Cơ hội để cho chúng ta có thể sống vì Chúa không phải có nhiều đâu à? 지금 결심해야 돼요. Bây giờ chúng ta phải quyết tâm à? 그리스도인들은요 양심이 밝아집니다. Cơ đốc nhân thì lương tâm sẽ trở nên sáng lạng à? 그래서 Bởi vậy nên 내 삶 가운데 합당치 않은 것이 무엇인지를 금방 알 수가 chúng 있어요. ta có thể biết ngay rằng trong đời sống của chúng ta có cái điều gì nó chưa đúng đắn à? 그것을 다 버려야 됩니다. Và những điều đó chúng ta phải bỏ hết đi ạ. 용기가 필요해요. Chúng ta 용기가. cần dũng khí bỏ đi ạ. 버릴 용기가 Chúng 필요합니다. ta cần có cái dũng khí phải vứt bỏ nó đi ạ. 무엇보다 열심으로 서로 사랑할지니. Hơn hết, chúng ta hãy lấy lòng nhiệt thành và yêu thương nhau. 어떤 할아버지가요. Có một cụ ông này 이 임종을 앞두고 병원에 누워 있었습니다. đang đứng trước cái chết và đang nhập viện 근데 이제 그 누군가가 돌아가실 때가 되면은 하여튼 뭐 재물 문제로 여러 가지 복잡한 일들이 발생하잖아요. thường 가족 thì 안에서. khi mà có một người sắp chết thì trong gia đình sẽ xảy ra cái việc là bất đồng trong cái việc là chia tài sản 이 할아버지의 가족들도 금전 문제로 많이 좀 사이가 벌어져 있었습니다. Và gia đình của ông này cũng vậy ạ. Gia đình xảy ra rất nhiều sự bất đồng trong cái việc là phân chia tài sản 근데 이제 임종을 앞두고 병원에 누워 있으니까 Vì lúc này ông đang nhập viện cận kề cái chết 예, 원수처럼 지내던 가족들이 이렇게 모인 거예요. thì lúc này những cái thành viên trong gia đình giống như kẻ thù với nhau lúc này chịu nhóm lại ở trong bệnh viện 그래서 다들 한 마디씩 하잖아요. và mỗi người nói một câu 그 할아버지 동생이 이제 형한테 이렇게 마지막으로 말을 했습니다. em trai của ông đã nói một câu với anh trai của mình 근데 이 할아버지가 그 동생한테 귓속말을 하더래요. và 누워 있는 할아버지가 동생한테 마지막 말을 한 거예요. và ông nằm ở trên giường bệnh có nói một cái câu như thế này vào tai của người em 무슨 말인지 아세요? mọi người biết nói câu gì không 너 내 돈 갚아라. trả tiền cho tao. 죽어가면서 Gần chết thì vẫn nói vậy 너무 안타깝죠. rất là đáng tiếc đúng không ạ? 물론 이제 금전 문제로 여러 가지 어려움이 있었겠죠. Đương nhiên là cũng có thể gặp nhiều khó khăn vì cái vấn đề tiền bạc 근데 그게 마지막에 할 얘기는 아니죠. nhưng mà đó không phải là cái để mình nói là mình chọn ra là cái câu nói cuối cùng mình nói ra. 마지막에 그런 이야기를 한다는 건 참 안타까운 Cái 일이죠. việc mà mình nói một cái câu cuối cùng
ở trong cuộc đời của mình bằng một cái câu như vậy là một điều rất đáng tiếc. 만물의 마지막이 가까웠다. Sự cuối cùng của muôn vật đã gần. 사랑해야 될 기회도 사랑할 수 있는 기회도 얼마 남지 않은 거예요. Cái cơ hội để cho chúng ta có thể yêu thương cũng không còn nhiều à? 그죠? Đúng không ạ? 용기가 필요합니다. 용기. Chúng ta cần dũng khí à? 예. 사랑에는 용기가 필요해요. Tình yêu thương cần dũng khí à? 내가 바뀌는 것도 Cái việc mà mình thay đổi à? 용기가 필요합니다. Cũng cần có dũng khí à? 예. 사실은 쉽게 바뀔 수 있어요. Thực tế ạ, mình có thể dễ dàng thay đổi à? 예. 우리의 마음은 쉽게 바뀔 수 있습니다. Tấm lòng của 사실은. chúng ta thực tế có thể dễ dàng thay đổi à? 그런데 용기가 필요한 Tuy 거예요. nhiên chúng ta cần dũng khí à? 예. 용기. Dũng khí. 예. 마지막 때에 이 인자가 오실 때에 Trong thời kỳ cuối cùng này, trong thời kỳ mà con người đến ngả, 노아의 때와 như trong 롯의 thời 때와 아주 흡사하다고 말씀하셨습니다. Chúa đã nói là thời đại đó là một thời đại đen tối, giống như thời đại Noe và thời đại của Lót à? 우리 다음 시간에는요 Tuần tới à? 롯에 대해서 좀 생각해 Chúng ta 보겠습니다. sẽ cùng suy nghĩ về Lót à? 예, 기도하고 Chúng ta cùng 마치겠습니다. cầu nguyện kết thúc à? 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 우리에게 성경을 알게 해주셔서 이 시대를 분별하며 살 수 있도록 해주신 것 참으로 Chúng 감사드립니다. con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cho chúng con biết về Kinh Thánh, cho chúng con có thể phân biệt được thời đại. 주님 마지막 때 저희들 그리스도인들이 더욱 합당하게 살아갈 수 있도록 Xin Chúa giúp 도와주시옵소서. đỡ để các cơ đốc nhân của chúng con sẽ có một cái đời sống xứng đáng hơn nữa ở trong thời kỳ cuối cùng này. 우리 인생 가운데 불필요한 것이 있다면 주님 그것을 깨닫게 하여 주시고 Xin Chúa cho chúng con nhận biết nếu như mà trong đời sống của chúng con có điều gì chưa đúng đắn. 또 주님을 만나는데 부끄러움이 없을 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để trong đời sống của chúng con không có điều gì đáng xấu hổ. 또 성실하게 이 땅을 살 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa cũng giúp đỡ cho chúng con sống một đời sống siêng năng. 또 주의 명하신 일들을 저희들이 주를 사랑하는 마음으로 할 수 있도록 도와주시기 Và xin Chúa 원합니다. giúp đỡ để cho chúng con lấy lòng yêu thương Chúa mà làm những công việc mà Chúa giao cho chúng con. 주님 성령의 능력을 저희 교회에 더욱 부어 주셔서 Vậy xin Chúa Ngài tuôn đổ quyền năng của Thánh Linh hơn nữa trong hội thánh của chúng con. 이루어진 영혼들을 건지는 일에 저희가 힘쓰며 살아갈 수 있도록 Và xin Chúa giúp 도와주시옵소서. đỡ để cho chúng con có thể sống một đời sống gắng sức hơn nữa vì tin lành. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 Chúa là đấng yêu thương chúng 기도드렸습니다. con và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.